Tại sao regularization, tạm dịch là điều chuẩn, giúp giảm overfitting, quá khớp? Tại sao nó giúp giảm các vấn đề phương sai? Hãy xem qua một vài ví dụ để hiểu rõ hơn về cách nó hoạt động. Chúng ta đã xem hình ảnh về habeas độ lệch cao hay variance phương sai cao và just right vừa phải ở một video trước như thế này. Giả sử bạn đang huấn luyện một mạng neuron lớn và sâu. Tôi biết hình vẽ này không quá lớn hoặc quá sâu, nhưng giả sử bạn đang huấn luyện một mạng neuron và nó hiện đang bị quá khớp. Bạn sẽ có một hàm mất mát ghi của WB bằng tổng các mất mát như thế này. Và những gì chúng ta đã làm cho regularization là thêm một số hạng. Nó sẽ phạt các ma trận trọng số nếu giá trị của chúng quá lớn. Và chúng ta nói rằng đó là một chuẩn Frobenius. Vậy tại sao việc thu nhỏ chuẩn L2 hoặc chuẩn Frobenius của các tham số có thể giảm thiểu quá khớp? Một cách giải thích là nếu bạn tăng lambda của regularization lên rất lớn, thì nó sẽ tạo động lực để đặt ma trận trọng số WF gần bằng 0. Vậy nên một cách giải thích có thể là nó sẽ đặt trọng số rất gần bằng 0 cho rất nhiều đơn vị ẩn. Về cơ bản là loại bỏ rất nhiều tác động của các đơn vị ẩn này. Và nếu đúng như vậy, thì mạng neuron được đơn giản hóa này trở thành một mạng neuron nhỏ hơn nhiều. Thực tế, nó gần giống như một đơn vị hồi quy logistic, nhưng được xếp chồng lên nhau nhiều lớp. Và điều đó sẽ đưa bạn từ trường hợp quá khớp này đến gần hơn về phía bên trái, trường hợp độ lệch cao. Nhưng hy vọng rằng sẽ có một giá trị trung gian của lambda, dẫn đến một kết quả gần hơn với trường hợp vừa phải ở giữa. Nhưng giải thích là bằng cách tăng lambda lên rất lớn, nó sẽ đặt WF gần bằng 0, tuy trên thực tế, điều này không thực sự xảy ra. Chúng ta có thể coi nó như là loại bỏ hoặc ít nhất là giảm tác động của rất nhiều đơn vị ẩn. Vì vậy, bạn sẽ có được một mạng có vẻ đơn giản hơn, gần hơn, như thể bạn chỉ đang sử dụng hồi quy logistic. Việc giải thích là loại bỏ hoàn toàn một loạt các đơn vị ẩn không hoàn toàn đúng. Hóa ra, thực tế là nó vẫn sẽ sử dụng tất cả các đơn vị ẩn, nhưng mỗi đơn vị sẽ chỉ có một hiệu ứng nhỏ hơn nhiều. Nhưng cuối cùng bạn vẫn có được một mạng đơn giản hơn, như thể bạn có một mạng nhỏ hơn, do đó ít bị quá khớp hơn. Tôi không chắc liệu cách giải thích này có giúp ích được gì không, nhưng khi bạn tự mình triển khai regularization trong bài tập lập trình, bạn thực sự thấy một số kết quả giảm phương sai này. Đây là một nỗ lực khác để giải thích thêm về lý do tại sao regularization giúp ngăn chặn quá khớp. Và đối với điều này, tôi sẽ giả sử rằng chúng ta đang sử dụng hàm kích hoạt tanh trông như thế này. Đây là d của z bằng tanh của z. Nếu vậy, hãy chú ý rằng miễn là z khá nhỏ. Nếu z chỉ lấy một phạm vi tham số nhỏ, có thể xung quanh đây, thì bạn chỉ đang sử dụng vùng tuyến tính của hàm tanh. Chỉ khi z được phép đi ra các giá trị lớn hơn hoặc nhỏ hơn như vậy, thì hàm kích hoạt mới bắt đầu trở nên kém tuyến tính hơn. Vì vậy, cách giải thích bạn có thể rút ra từ điều này là nếu lambda, tham số regularization lớn, thì bạn có các tham số của mình sẽ tương đối nhỏ vì chúng bị phạt nếu giá trị lớn trong hàm mất mát. Và vì vậy nếu trọng số WF nhỏ thì vì Z bằng WF. Về mặt kỹ thuật, nó là cả B, nhưng nếu WF có xu hướng rất nhỏ thì Z cũng sẽ tương đối nhỏ. Và cụ thể, nếu Z cuối cùng nhận các giá trị tương đối nhỏ chỉ trong phạm vi nhỏ này, thì D của Z sẽ gần như tuyến tính. Vì vậy, nó như thể mọi lớp sẽ gần như tuyến tính, như thể nó chỉ là hồi quy tuyến tính. Và chúng ta đã thấy trong khóa học 1 rằng nếu mọi lớp đều tuyến tính, thì toàn bộ mạng của bạn chỉ là một mạng tuyến tính. Và do đó, ngay cả một mạng rất sâu, với một mạng sâu với một hàm kích hoạt tuyến tính, cuối cùng chỉ có thể tính toán một hàm tuyến tính. Vì vậy, nó không thể phù hợp với những quyết định rất phức tạp, ranh giới quyết định phi tuyến. Cho phép nó thực sự làm quá khớp tập dữ liệu như chúng ta đã thấy trên trường hợp quá khớp, phương sai cao ở slide trước.
Tóm lại, nếu các tham số regularization rất lớn, các tham số W rất nhỏ, vì vậy Z sẽ tương đối nhỏ, bỏ qua các ảnh hưởng của B bây giờ. Nhưng Z là tương đối, vì vậy Z tương đối nhỏ hoặc thực sự, chúng ta nên nói rằng nó có một phạm vi giá trị nhỏ. Và vì vậy hàm kích hoạt, nếu là tanh, chẳng hạn, sẽ tương đối tuyến tính. Và vì vậy toàn bộ mạng neuron của bạn sẽ tính toán một cái gì đó không quá xa một hàm tuyến tính lớn. Do đó là một hàm khá đơn giản thay vì một hàm rất phức tạp, rất phi tuyến. Và do đó, nó cũng ít có khả năng bị quá khớp hơn nhiều. Và một lần nữa, khi bạn tự mình triển khai regularization trong bài tập lập trình, bạn sẽ có thể tự mình thấy một số hiệu ứng này. Trước khi kết thúc cuộc thảo luận của chúng ta về regularization, tôi chỉ muốn cung cấp cho bạn một mẹo thực hiện, đó là khi triển khai regularization, chúng ta đã lấy định nghĩa hàm mất mát key của chúng ta, và chúng ta thực sự đã sửa đổi nó bằng cách thêm số hạng bổ sung này để phạt trọng số quá lớn. Và vì vậy nếu bạn triển khai gradient descent, một trong những bước để sửa lỗi gradient descent là vẽ đồ thị hàm mất mát key theo hàm của số lần lặp của gradient descent. Và bạn muốn thấy rằng hàm mất mát key giảm một cách đơn điệu sau mỗi lần lặp của gradient descent. Và nếu bạn đang triển khai regularization, thì hãy nhớ rằng key bây giờ có định nghĩa mới này. Nếu bạn vẽ đồ thị định nghĩa cũ của key, chỉ số hạng đầu tiên này, thì bạn có thể không thấy nó giảm một cách đơn điệu. Vì vậy, để sửa lỗi gradient descent, hãy đảm bảo rằng bạn đang vẽ đồ thị định nghĩa mới này của key, bao gồm cả số hạng thứ hai. Nếu không, bạn có thể không thấy key giảm một cách đơn điệu trên mỗi lần lặp. Vậy là xong về regularization L2. Đây thực sự là một kỹ thuật regularization mà tôi sử dụng nhiều nhất trong việc huấn luyện các mô hình học sâu. Trong học sâu, có một kỹ thuật regularization khác đôi khi được sử dụng gọi là dropout regularization.